Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi xách với họa tiết lượng sóng như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu ở đây mình sử dụng đó là len miêu cô tông nặng 125g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn với 2 màu khác nhau như thế này. Thì để dễ gọi tên hơn trong quá trình móc thì mình sẽ gọi màu bên trái là màu thứ nhất và màu bên phải là màu thứ hai. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ nhất này để móc phần đáy túi cho mình. Thì để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên rồi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên cho mình tổng cộng là 45 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 45 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc đầu tiên và đâm vào chân móc thứ hai là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến cuối dòng. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 45 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược và móc lại và các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đây thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 45 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ năm. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ năm nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ năm rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy của chiếc túi, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi cho mình. Thì để móc được phần thân túi thì các bạn sẽ móc 4 cạnh của phần đáy cho mình. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ móc phần cạnh thứ nhất, và để móc dòng thứ nhất nằm ở phần cạnh thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Thì ở phần cạnh thứ nhất này gồm có 5 dòng, thì mỗi dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi. Thì đây các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và tổng cộng là các bạn sẽ móc lên là 4 mũi móc đơn. Và đến chân mũi thứ năm này các bạn sẽ vừa móc lên cho mình một mũi móc đơn và vừa đổi sang màu len thứ hai cho mình. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Khi mà các bạn đã đổi màu len xong rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này để móc cho cạnh thứ hai. Và cách móc đó là các bạn sẽ đâm vào 5 chân mũi đầu tiên và móc liên tục cho mình 5 mũi móc đơn trên 5 chân móc. Và đến chân móc thứ 5 thì các bạn sẽ đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ nhất này đâm vào 5 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 5 mũi móc đơn trên 5 chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và
đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn, và cạnh thứ tư thì sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là cạnh thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 100 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ dùng màu thứ hai này đâm vào chân mũi đầu tiên, sau đó thì kéo len qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và công thức móc cho dòng thứ hai đó là các bạn sẽ móc lệch trái một mũi so với lại dòng thứ nhất, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ hai này móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên này, vừa móc lên một mũi móc đơn và vừa đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ nhất này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, đó là chân móc thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm và thứ sáu, móc liên tục cho mình 5 mũi móc đơn trên 5 chân móc. Và đến chân móc thứ sáu này thì các bạn sẽ vừa móc lên một mũi móc đơn và vừa đổi sang màu len thứ hai cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc đơn trên 5 chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại công thức như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo lên qua móc lên cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và công thức móc cho dòng thứ ba đó là các bạn sẽ móc lệch trái 2 mũi so với lại dòng thứ hai, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên cho mình một lần. Và cụ thể cách móc dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc, đó là chân móc thứ nhất, thứ hai và thứ ba, móc liên tục cho mình 3 mũi móc đơn trên 3 chân móc. Và đến chân móc thứ ba thì các bạn sẽ vừa móc lên một mũi móc đơn và vừa đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ nhất này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc đơn trên 5 chân móc. Và ở chân móc thứ 8 này các bạn sẽ vừa móc lên cho mình một mũi móc đơn và vừa đổi sang màu len thứ hai cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và các bạn cứ móc như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này và móc lên cho mình một mũi dời và vừa đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư, và công thức móc cho dòng thứ tư đó là các bạn sẽ móc lệch trái 3 mũi so với lại dòng thứ ba, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên cho mình một lần. Và cụ thể móc dòng thứ tư sẽ là như sau.
Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 6 rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 7, và công thức móc cho dòng thứ 7 đó là các bạn sẽ móc lệch phải một mũi so với lại dòng thứ 6, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên cho mình một lần, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại công thức móc như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ 10. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 10 rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 11. Và công thức móc cho dòng thứ 11 đó là các bạn sẽ giữ nguyên vị trí mũi của dòng thứ 10, và bắt đầu từ dòng thứ 11 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại công thức móc theo thứ tự từ dòng thứ nhất cho đến dòng thứ 10, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 31. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 100 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 31 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 31 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi sợi len của màu thứ hai cho mình, và các bạn sẽ chừa lại sợi len của màu thứ nhất để móc hai phần quai của túi xách. Và để móc hai phần quai của túi xách này, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần miệng túi này ra làm 4 phần. Thì tính từ chân mũi đầu tiên là nằm ở đây là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai, phần thứ ba và cuối cùng là phần thứ tư. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 20 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai và phần thứ tư có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 30 chân mũi cho mỗi phần. Thì hai phần quai các bạn sẽ móc ở phần thứ nhất và phần thứ ba. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Thì để móc phần quai đầu tiên, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Thì bắt đầu từ dòng thứ nhất của phần quai này, mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo len qua, tiếp tục đến chân mũi thứ hai cũng như vậy. Sau khi đã có 3 đầu len cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua 3 đầu len này cho mình,
Thì ở đây các bạn đã giảm xong cho mình một chân mũi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào các chân mũi còn lại và móc lên cho mình các mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại hai chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dầm thứ nhất của phần quai sát và còn lại hai chân móc cuối cùng như rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 19 và chân móc thứ 20 này và giảm đi cho mình một chân mũi. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dầm thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 18 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dầm thứ hai, và cách móc dầm thứ hai sẽ tương tự giống như là dầm thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi. Như vậy là hai bên thì các bạn sẽ giảm đi cho mình hai chân mũi, và bắt đầu từ dầm thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dầm thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và các bạn cứ lặp lại các bước giảm mũi như vậy cho đến hết dầm thứ 7. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dầm thứ 7 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dầm thứ 7 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 6 chân mũi, và sau khi mà các bạn đã móc xong dầm thứ 7 thì các bạn đã móc xong phần quai sát thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách cho mình. Thì các bạn sẽ dùng cái sợi len này để tiếp tục móc phần dây xách luôn, và để móc dầm thứ nhất của phần dây xách, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên này, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dầm thứ nhất. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dầm thứ nhất rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dầm thứ hai, và bắt đầu từ dầm thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dầm thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 6 chân mũi, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dầm thứ 64. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dầm thứ 64 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dầm thứ 64 rồi thì các bạn đã móc xong phần dây xách, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi hoàn đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần quai sát thứ hai nằm ở phần thứ ba, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần quai sát thứ nhất mình đã hướng dẫn. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai sát thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần quai sát thứ hai này với lại phần dây xách cho mình. Thì ở đây mỗi một phần gồm có 6 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần quai xách với lại phần dây xách với nhau rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc túi. Sau đó thì các bạn sẽ bước vào bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ may một cặp nút nam châm vào phần miệng túi như thế này. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi xách với họa tiết gượng sống như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like, và nếu đây là lần đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.